trong nếu người vô làm 22 đó mình thôi. Nhưng mà chỉ có tỷ lệ á, nếu phi thôi chứ không có được khác đúng không? Không, có mấy đội, có 2 đội thôi. Cái 2 đội rồi. Tôi nói người vô phần 1 đó 4 đội. Đúng rồi. 3 đội chứ. 4 đội đâu, hay 4 đội nó 3 đội. Cái gì nữa?